Xin chào mọi người. Trong vlog này mình sẽ quay hành trình của mình từ Việt Nam cho đến Đức. Đây là lần đầu tiên mình quay một video siêu dài như thế này. Bình thường mình chỉ hay làm những video ngắn cinematic chill. Thế nên là mình nghĩ vlog này sẽ không được hoàn hảo 100%, nhưng mà hy vọng mọi người sẽ thích. Từ nhà mình đến sân bay Nội Bài đi chỉ mất đâu đó khoảng 30 phút. Nhưng mà có lẽ đấy là 30 phút dài nhất cuộc đời mình mà mình từng trải qua. Cái cảm xúc trong 30 phút đấy nó rất là lẫn lộn, mình không thể nào miêu tả nó rõ ràng được. Vừa vui, vừa buồn, nhưng mà cũng siêu lo lắng nữa. Mình đi nhầm ga mọi người ạ. Đấy nhé, mình phải đi sang ga quốc tế, nhưng mà mình lại đi nhầm sang ga nội địa. Nhờ có chị mà mình đã hoàn thành các thủ tục check-in khá là nhanh chóng. Tính từ lúc mà mình ký gửi hành lý cho đến lúc đi ra xuất cảnh, mình không biết đấy gọi là gì nữa, chắc là chỗ cổng hải quan, mất đâu đấy chỉ khoảng 2 tiếng thôi. Có lẽ đấy sẽ là khoảnh khắc mà mình nhớ nhất và cũng là thích nhất trong cả chuyến hành trình này của mình. Mình có khoảng 2 tiếng trước khi lên máy bay. Đây là lần đầu tiên mình đến sân bay Nội Bài, nhưng mà việc tìm cổng với mình cũng không quá là khó khăn. Đây là lần đầu tiên mình được nhìn máy bay ở khoảng cách gần như vậy. Những chiếc máy bay cứ nối đuôi nhau cất cánh khiến mình càng thêm háo hức về chuyến bay sắp tới của mình. Sau 2 tiếng chờ đợi thì cuối cùng mình cũng được lên máy bay. Lúc này là khoảng 3 rưỡi sáng theo mình nhớ. Nhìn qua khung cửa sổ, Hà Nội dần dần bé lại trước mắt mình. Một cảm xúc cũng rất khó tả. Sau khi chơi và xem vài bộ phim thì cuối cùng đồ ăn cũng được mang lên. Hôm đó mình đã chọn pancake xoài và một bánh gì đó, nhưng mà pancake xoài ăn khá là ngon. Chào đón mình sau một giấc ngủ ngắn là khung cảnh bình minh của ô cửa sổ trên máy bay. Siêu đẹp luôn. Fun fact, đây là lần đầu tiên mình đi máy bay và cũng có lẽ là chuyến bay xa nhất mình sẽ và từng bay. Hy vọng trong tương lai mình sẽ được bay xa hơn nữa. Ngày hôm đó thời tiết ở Doha khá nóng, đúng như những gì mình tưởng tượng về thời tiết của một vùng đất sa mạc. Quãng đường từ máy bay đến sân bay chính cũng khá xa, mình đi đâu đấy mất khoảng 30 phút. Thủ tục check-in ở Doha cũng khá nhanh và gọn. Đây là chú gấu rất iconic ở Doha mà mọi người phải ghé thăm. Đoạn này khiến mình tưởng tượng đến một sân bay gì đó ở Singapore, mình không biết tên. Ở Doha mình cũng có khoảng 2 tiếng để đi tìm cổng bay, vì vậy mà mình đã không đi được quá nhiều nơi ở trong sân bay Doha. Ngoài ra thì sân bay cũng khá rộng, di chuyển giữa các cổng phải đi bằng tàu nữa. Nếu không biết có lẽ mình đang nghĩ đến một cái trung tâm thương mại thay vì một cái sân bay. Chuyến bay cuối từ Doha đến Berlin của mình kéo dài khoảng 8 tiếng.
Biển của Qatar nhìn bằng mắt thường siêu trong và xanh, nhưng mà tiếc là mình lại không lột tả được cái vẻ đẹp đấy lên trên video này. Máy bay ở chuyến này có vẻ xịn và mới hơn máy bay ở chuyến trước. Ở chuyến này mình có khoai tây nghiền và bò ăn siêu ngon. Có một loại bánh gì đó nữa ngon mà mình lại không biết tên. Mình đã đếm ngược từng giờ cho đến lúc bay đến Đức. Và sau khoảng 6 tiếng, nhanh hơn dự kiến 1 tiếng, hình ảnh nước Đức đã dần hiện ra trước mắt mình. Nhìn từ trên cao, nước Đức được bao phủ bởi những cánh rừng và những đồng cỏ trải dài, xanh mướt. Những khu nhà dân cách nhau cũng rất xa nữa. Những bước chân đầu tiên của mình trên nước Đức. Ở sân bay Berlin-Brandenburg, mình đã mất đâu đó khoảng 1 tiếng rưỡi cho chờ đợi hành lý và phỏng vấn ở hải quan. Vì phải một mình mang 2 vali khá là nặng, mình cũng khá mệt nữa nên đã không quay được nhiều ở Berlin. Ngay từ sân bay là ga tàu điện khá thuận tiện. Lần đầu tiên đi tàu ở Đức, mình hoàn toàn không biết gì cả, nhưng mà rất may mình đã không bị lạc. Mặc dù là giờ cao điểm nhưng mà những chuyến tàu mình đi lại khá là vắng. Siêu may vì mệt mà còn bắt mình đứng chắc mình ngất luôn. Tàu ở Đức thường là giữa cánh đồng hoặc là một chỗ hoang vu ở đấy, tuy hơi sợ nhưng mà khá là thơ. Khung cảnh này khiến mình liên tưởng đến bộ phim Vùng đất linh hồn của Ghibli. Mình đi từ sân bay Berlin về đến ga Leipzig mất đâu đấy khoảng 4 tiếng. Lúc này mình cũng đã khá là mệt rồi. Confirm đồ ăn ở Đức siêu mặn, mọi người không nên thử. Từ Leipzig về Halle, mình đi tàu mất chỉ khoảng 30 phút nữa. Lúc đến Halle cũng đã khoảng 9 giờ tối rồi và mình không kịp chuyến tàu vào nữa nên đã phải bắt taxi về nhà. Và cái giá của taxi siêu đắt. Và đây là phòng mình thuê được, có view siêu xịn sò luôn. Vậy là sau nhiều năm theo đuổi, có thể nói mình đã chạm tay được vào ước mơ đầu tiên của mình. Nước Đức đẹp như những gì mà mình tưởng tượng, những khung cảnh mà mình từng nghĩ là mình chỉ có thể xem qua màn hình TV. Mặc dù sẽ có những khó khăn và vất vả, nhưng mà mình hy vọng mình sẽ có thật nhiều kỷ niệm đẹp ở nơi đây. Và là vlog của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã xem đến đây và mong mọi người cho mình xin một like cũng như một subscribe để mình hoàn thành ước mơ trở thành YouTuber số 1 thế giới của mình. Mình sẽ cố cải thiện chất lượng ở những video sau để trông cinematic và nghệ hơn. Bye bye!